Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. 5 năm nghĩa vợ chồng, món quà kỷ niệm tôi nhận được từ Lục Hàn là 2 quyển sách vô tri, trong khi người đàn bà khác lại được anh ta trao tặng sợi dây chuyền trị giá 700.000. Thời điểm ấy, tôi đang bận rộn nơi xứ người, giải quyết những công việc quan trọng, thì anh ta gửi đến một tin nhắn lạnh lùng, ly hôn đi. Tôi đáp lại bằng sự tĩnh lặng đến đáng sợ. Đến buổi tiệc, Lục Hàn hân hoan dẫn theo cô tiểu thư giàu có mà anh ta luôn tự hào. Anh ta không ngờ rằng, giữa vòng vây kính trọng của những nhân vật máu mặt trong giới tài chính, tôi lại là người tỏa sáng ở vị trí quyền lực nhất. Buổi tối tĩnh lặng, chúng tôi nằm cạnh nhau trên giường, những dự định về chuyến du lịch còn dang dở. Tiếng chuông điện thoại của Lục Hàn phá vỡ không gian yên bình. Anh vội vã liếc nhìn màn hình, rồi một cách dứt khoát đẩy nhẹ đầu tôi khỏi bờ vai, cầm máy bước ra ngoài. Tôi không mấy để tâm, tiếp tục lướt ngón tay trên màn hình điện thoại, tìm kiếm những điểm đến lý tưởng cho cả hai. Khi cơn buồn ngủ bắt đầu kéo đến, anh mới trở lại. Tôi mơ màng hỏi về cuộc gọi kéo dài, anh đáp lại bằng giọng điệu hờ hững, đối tác làm phiền chút thôi. Vòng tay ôm lấy cổ anh, tôi tìm kiếm sự an yên nơi hõm vai quen thuộc, rồi chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, Lục Hàn đã rời đi. Anh hứa, chỉ 2 ngày nữa thôi, mọi công việc sẽ được giải quyết để chúng tôi có thể cùng nhau tận hưởng kỳ nghỉ. Ở nhà một mình, tôi vừa mua sắm trực tuyến, vừa giải quyết nốt vài công việc qua điện thoại với trợ lý. Bất ngờ, điện thoại của Lục Hàn reo lên. Anh yêu, mấy giờ anh xong việc? Em qua đón anh nhé. Tiểu Linh à, xin lỗi em, dạo này công ty có dự án mới, đối tác yêu cầu anh phải theo sát từng bước, không thể giao cho ai khác được. Chuyến đi của chúng ta có lẽ phải hoãn lại rồi. Sự thất vọng nghẹn lại trong cổ họng tôi. Bao nhiêu năm qua, đây là kỳ nghỉ đầu tiên của tôi, mà công việc của tôi còn bận rộn hơn anh gấp bội. Tôi vẫn cố gắng hỏi, thật sự quan trọng đến vậy sao? Dự án gì thế? Hay để em cử người hỗ trợ anh nhé? Giọng anh trầm xuống, mang theo một chút khó chịu. Tiểu Linh, chúng ta đã thống nhất rồi, tuyệt đối không can thiệp hay hỏi về công việc của nhau. Tôi im lặng, một khoảng lặng nặng nề bao trùm. Từ những ngày đầu yêu nhau cho đến 5 năm sau khi kết hôn, chúng tôi chưa từng tham dự bất kỳ buổi tiệc thường niên nào của công ty đối phương. Đó là đề nghị của Lục Hàn, và tôi đã chấp nhận nó. Vâng, anh cứ tập trung vào công việc đi. Tối nay anh sẽ về muộn hơn thường lệ. Tiếng tút dài vang lên, kết thúc cuộc gọi, nhưng nỗi buồn lặng lẽ như sương đêm vẫn âm thầm bao phủ lấy tôi. Thôi thì, cả hai chúng tôi đều đã chọn con đường sự nghiệp làm trọng. Tôi không thể mãi giam mình trong 4 bức tường tĩnh lặng này, còn Lục Hàn, guồng quay công việc dường như cuốn anh đi xa mãi, mỗi đêm trở về đều mang theo vẻ mệt mỏi. Không muốn quay lại văn phòng, tôi đành tự tạo ra nhịp điệu riêng cho mình, những cuộc họp trực tuyến nối dài tại căn nhà vắng vẻ. Đến nỗi những nhân viên ở trụ sở chính bên kia màn hình cũng cảm nhận được sự căng thẳng vô hình. Ngày kỷ niệm trôi đến, tôi ấp ủ một niềm vui nho nhỏ, muốn dành cho Lục Hàn một bất ngờ ngọt ngào. Nào ngờ, anh cũng chuẩn bị sẵn một cú sốc không lời dành cho tôi. Tối đó, mùi rượu quen thuộc lại xộc vào mũi khi anh trở về. Lúc giúp anh cởi chiếc áo khoác nặng mùi, một chiếc hộp vuông vắn khẽ cộm lên trong cặp tài liệu. Bên trong, một sợi dây chuyền với viên kim cương hồng lấp lánh hiện ra, kèm theo tờ hóa đơn lạnh lẽo, 700.000. Số tiền không quá lớn, nhưng đây là lần đầu tiên Lục Hàn hào phóng đến vậy với tôi, một sự hào phóng khiến lòng tôi thoáng chút ngạc nhiên, xen lẫn một nỗi buồn khó tả. Tôi lặng lẽ trả mọi thứ về vị trí cũ, cố gắng nuôi hy vọng mong manh cho ngày kỷ niệm hôm sau. Tôi tỉ mẩn thuê đầu bếp riêng, kỳ công chuẩn bị một bữa tối Âu tinh tế, không quên dặn trợ lý mang về chai vang đỏ quý giá từ hầm rượu công ty. Tất cả chỉ để chờ đợi anh trở về sau một ngày dài. Kim đồng hồ đã điểm gần 10 giờ đêm, cánh cửa mới hé mở. Ánh mắt anh khựng lại trước khung cảnh lãng mạn, bàn ăn thịnh soạn, những đóa hoa tươi thắm và tôi, trong chiếc váy màu rượu vang yêu thích của anh. Cuối cùng, anh khẽ vỗ trán, một nụ cười gượng gạo, "Trời ơi, Tiểu Linh, anh quên mất hôm nay là ngày cưới của chúng ta rồi." Nụ cười trên môi đóng băng, cả ngày hôm đó, tôi cố tình giữ im lặng để tạo bất ngờ, còn anh, một cuộc gọi cũng không có. Tôi cứ ngỡ, sau tất cả, anh sẽ nhớ, huống chi, món quà kia tôi đã thấy rồi. Lục Hàn vội vã cất đồ, kéo tôi ngồi xuống bàn ăn, vẻ mặt đầy hối lỗi. Tôi gắng gượng nở một nụ cười dịu dàng, "Không sao đâu anh, em hiểu anh bận mà, mình ăn thôi." Tôi nhẹ nhàng đẩy ly rượu đỏ sóng sánh về phía anh nếm thử đi, em chọn kỹ lắm đấy. Lục Hàn nhìn tôi, một thoáng ngẩn ngơ rồi nở nụ cười nhẹ. Ánh mắt trìu mến hiếm hoi ấy khiến tim tôi khẽ rung động, pha lẫn chút ngượng ngùng. "Rượu ngon." Anh khẽ xoay ly, chẳng buồn liếc mắt đến nhãn hiệu. Tôi cũng mỉm cười, hiếm khi trêu chọc, "Ông xã, có quà kỷ niệm cho em không đấy?" Lục Hàn bật cười, dịu dàng như dỗ dành, "Tất nhiên rồi, anh chuẩn bị từ lâu lắm rồi, vẫn còn trong cặp kia." Nói rồi anh đứng dậy, hướng về phía chiếc cặp da quen thuộc. Tôi mỉm cười ngọt ngào dõi theo bóng lưng anh, vô thức đưa tay vuốt nhẹ lên khoảng trống nơi cổ, nơi tôi vẫn mong chờ một sợi dây chuyền lấp lánh. Khi Lục Hàn quay trở lại, nụ cười trên môi tôi cũng khựng lại. Trên tay anh là 2 cuốn sách dày cộp, Finance United và Real Economy và Value Creation, phiên bản tiếng Anh bìa cứng. Lục Hàn hào hứng khoe, "Anh phải nhờ mãi mới có được bản in đầu tiên đấy, còn có chữ ký của tác giả nữa này, thấy không? Giáo sư Bo ký tặng." Trong khoảnh khắc ấy, đầu óc tôi như ngừng hoạt động. Lục Hàn vẫn say sưa kể về tầm quan trọng của 2 cuốn sách,
về danh tiếng lẫy lừng của tác giả, một tượng đài trong giới tài chính, một người tiên phong của thời đại. Còn tôi, ánh mắt không rời khỏi cái tên quen thuộc trên bìa sách. Bàn tay siết chặt chiếc chìa khóa chiếc Ferrari màu đỏ tôi đã bí mật chuẩn bị cho anh. Bữa tối lặng lẽ trôi qua, sau đó Lục Hàn lại vùi mình trong thư phòng với những cuộc điện thoại công việc. Kỷ niệm ngày cưới của chúng tôi kết thúc một cách nhạt nhẽo như vậy. Nằm trên giường, hình ảnh sợi dây chuyền kim cương hồng chợt hiện lên trong tâm trí. Bên cạnh, Lục Hàn vẫn còn bận rộn với những cuộc gọi kéo dài đến tận 2 tiếng sau. Tôi giả vờ nhắm mắt, anh khẽ khàng nằm xuống bên cạnh, chẳng bao lâu sau đã nghe thấy tiếng ngáy đều đều. Tôi đã từng mơ về một đêm kỷ niệm nồng nàn, nhưng thực tế chỉ còn lại một khoảng trống lạnh lẽo. Bình minh hôm sau đến, khoảng trống bên cạnh đã trở nên quen thuộc. Lục Hàn đã rời đi từ sớm. Cả ngày, một nỗi trống rỗng len lỏi khiến tôi chẳng thiết tha làm bất cứ điều gì. Tôi bắt đầu lặng lẽ lục lại những mảnh ký ức về thái độ của anh dạo gần đây. Vẻ ngoài vẫn ôn hòa như thường, nhưng sâu trong từng cử chỉ nhỏ nhặt, dường như có một sự thay đổi âm thầm đang diễn ra. Đúng lúc những suy nghĩ miên man ấy bủa vây, điện thoại reo lên. Nhìn thấy cái tên quen thuộc trên màn hình, một nụ cười nhẹ nhàng nở trên môi tôi. Thầy. Đầu dây bên kia vọng lại giọng nói ấm áp, dịu dàng như một làn gió thoảng. Marie, em vẫn ổn chứ? Tất nhiên rồi, còn thầy? Tôi cũng vậy, nhưng vẫn mong em trở về giúp tôi. Trong giọng nói ấy ẩn chứa một tiếng cười khẽ. Nếu người này không phải là người thầy kính trọng của tôi, có lẽ chỉ cần nghe giọng điệu ấy thôi, trái tim tôi đã dao động mất rồi. Thầy à, thầy đã là người tiên phong của nhân loại rồi, có thể nói chuyện nghiêm túc và ngay thẳng một chút được không? Marie, công ty bên này thực sự cần em vì tình yêu mà rời bỏ chúng tôi. Tình yêu có thật sự quan trọng đến vậy sao? Thầy biết mà, với em, hôn nhân là một phần không thể thiếu của cuộc đời. Đó là điều đã ăn sâu vào trong nếp nghĩ của người Á Đông chúng ta. Vừa nói xong, một thoáng mơ hồ lại ùa về. Những năm tháng học tập ở Yale, tôi chưa từng xem hôn nhân là mục tiêu cuối cùng. Nhưng không hiểu vì sao, sau khi trở về nước, tôi lại tự nguyện đưa nó vào kế hoạch cuộc sống của mình. Là vì Lục Hàn sao? Marie, tôi hy vọng em thật sự hạnh phúc với lựa chọn của mình. À đúng rồi, sắp tới tôi cần em hỗ trợ một việc. Mong rằng em và tập đoàn Từng Môn của em có thể giúp đánh giá một dự án tôi đang triển khai. Không vấn đề gì, thưa thầy. Em tốt nghiệp đã lâu rồi, giờ chúng ta là những người bạn cũ. Em có thể đừng gọi tôi là thầy nữa được không? Giọng nói trầm ấm, đầy cuốn hút của bác Huỳnh Đông nhẹ nhàng lướt qua thính giác tôi. Vâng, đợi đến khi gặp lại thầy à không, gặp lại anh, em sẽ gọi thẳng tên. Rất hân hạnh. Gác máy, tâm trạng tôi dịu lại hơn nhiều. Công việc trong nước giờ cũng đã đi vào ổn định. 3 trợ lý đắc lực của tôi gần như có thể tự mình giải quyết mọi việc. Có lẽ đã đến lúc người đứng sau như tôi nên xuất hiện rồi. 11 giờ đêm, điện thoại của Lục Hàn vẫn im lặng. 3 cuộc gọi nhỡ hiện trên màn hình. Lần đầu tiên, một ý nghĩ thoáng qua trong đầu tôi, đi tìm anh. Tôi cầm lấy chìa khóa chiếc Ferrari màu đỏ. Món quà này, dù chưa trao, cũng đã là dự định. Chiếc xe lao nhanh về phía rung sáng, tòa nhà kính màu xanh dương sừng sững giữa trung tâm thành phố. Ngước mắt nhìn lên, chỉ còn vài ô cửa sổ le lói ánh đèn. Tầng của Lục Hàn đã tối om từ lâu. Không ở công ty. Tôi gọi cho Lưu Dũng, đối tác của anh. Chỉ một câu hỏi, tôi đã có câu trả lời. Họ đang liên hoan tại một câu lạc bộ karaoke. Chị dâu, chị có qua không? Anh Lục uống hơi quá rồi. Gửi địa chỉ cho tôi đến ngay. Nhanh chóng có được địa điểm, tôi lái xe thẳng đến Dayton Club. Tiếng động cơ gầm rú của chiếc Ferrari đỏ rực thu hút mọi ánh nhìn của những người đứng trước cửa. Tôi bước xuống xe, đi thẳng đến phòng riêng theo chỉ dẫn của Lưu Dũng. Cánh cửa mở ra, bên trong là một đám đông nam nữ trẻ tuổi. Nhưng khi ánh mắt tôi chạm vào Lục Hàn, không gian dường như đông cứng lại. Anh đã ngà ngà say, tựa lưng ghế. Bên cạnh, một cô gái trẻ trong bộ vest hồng nhạt kiểu chân đang ngồi sát giạt, không ngừng cọ ngực vào cánh tay anh. Lục Hàn khẽ cười, nhưng đầu thì thầm điều gì đó với cô gái, vẻ thân mật phớt lờ mọi thứ xung quanh. Tôi đứng lặng lẽ quan sát họ một lúc. Lưu Dũng là người đầu tiên nhận ra sự hiện diện của tôi. Anh ta cười hề hề, "Ô, chị dâu đến sao không vào trong?" Vừa nói, anh ta vừa đẩy nhẹ vai Lục Hàn. Lục Hàn quay đầu, ánh mắt chạm phải tôi đang đứng ở cửa, nụ cười trên môi anh chợt tắt ngấm. Tôi mỉm cười bước vào, chọn một chỗ ngồi đối diện anh. "Sao em lại đến đây?" Giọng anh lạnh lẽo và xa cách, một sự xa lạ khiến tôi thoáng giật mình như thể người đàn ông này chưa từng là chồng tôi. Lưu Dũng nói anh uống nhiều, em đến đón. Lục Hàn trừng mắt nhìn Lưu Dũng. Lưu Dũng cười gượng, đưa tay gãi mũi. Chị dâu muốn dùng gì ạ? Để em gọi. Không cần, cô gái này là. Tôi hướng ánh mắt về phía cô gái vẫn đang ngồi sát bên Lục Hàn. Lúc này, cô gái trẻ mới mỉm cười nhìn tôi, đưa tay ra bắt, giọng nói ngọt ngào. Chào chị, cô ta cất giọng ngọt ngào. Em là Phó Lệ, đối tác của anh Lục. Tôi khẽ nheo mắt, một sự dò xét lạnh lẽo lướt qua ánh nhìn. Nhưng khi bắt gặp sợi dây chuyền kim cương hồng lấp lánh trên cổ cô ta, đôi mắt tôi khựng lại, một sự tĩnh lặng đáng sợ bao trùm. Phó Lệ nhận thấy sự ngập ngừng của tôi và ánh mắt chăm chú kia. Cô ta nở một nụ cười vô hại, thản nhiên đưa tay vuốt nhẹ sợi dây chuyền, một cử chỉ cố ý phô trương. Trong khoảnh khắc ấy, trực giác mách bảo tôi một điều rõ ràng, đây là một màn khiêu khích không lời. Trong phòng karaoke ồn ào, những lời xì xào bắt đầu lan nhanh như sóng. Đây là vợ anh Lục hả?
lần đầu thấy mặt đó. Tôi làm ở đây 3 năm rồi, cũng chưa từng gặp. Không lẽ tình cảm có vấn đề? Những lời bàn tán của đám người trẻ tuổi trong giới tài chính vốn chẳng kiêng dè. Lục Hàn hoàn toàn không có ý định giới thiệu tôi, khiến bầu không khí càng thêm ngượng nghịu, như có một lớp băng mỏng bao phủ. Lưu Dũng nhận ra sự bất ổn, vội vàng lên tiếng. Cũng quá nửa đêm rồi, mọi người nên về nghỉ ngơi sớm thôi, mai còn nhiều việc. À đúng rồi, cô Phó, để tôi đưa cô về cho an toàn nhé. Chị dâu, anh Lục, hai người cũng về nghỉ sớm đi ạ. Lục Hàn im lặng, môi mím chặt, còn Phó Lệ thì nhìn anh ta với ánh mắt quyến luyến. Lục Hàn khẽ cười, một nụ cười dịu dàng dành riêng cho cô ta, đi đường cẩn thận. Rồi quay sang tôi, gương mặt lạnh băng, về. Lưu Dũng lịch sự đưa Phó Lệ đi trước, chúng tôi rời khỏi phòng hát sau khi Lục Hàn thanh toán, cùng nhau bước ra ngoài. Anh không giới thiệu, tôi cũng chẳng muốn diễn trò xã giao. Tôi nhanh chóng tiến về phía chiếc Ferrari màu đỏ của mình. Đám người phía sau nhìn thấy chiếc siêu xe mới nhất, ánh mắt không khỏi kinh ngạc. Má ơi, xe chị dâu đỉnh quá. Trời ơi, bản mới nhất trên tạp chí này, nghe nói là phiên bản giới hạn. Cái này nhìn còn ngầu hơn cả chiếc Bentley của cô Phó. Lục Hàn rõ ràng cũng bất ngờ khi thấy tôi lái chiếc Ferrari này. Sau khi chào tạm biệt mọi người, anh im lặng bước lên xe. Xe này mượn của ai vậy? Anh hỏi ngay khi vừa ngồi xuống. Của bạn, câu trả lời ngắn gọn và dứt khoát. Bất chợt, tôi không còn muốn tiết lộ với anh rằng đây là chiếc xe tôi đã mua. Huống chi, mục đích ban đầu là dành tặng nó cho anh. Sáng hôm sau, chiếc Ferrari biến mất khỏi nhà cùng với Lục Hàn. Tôi suy nghĩ vài giây, rồi gửi một tin nhắn ngắn gọn cho Lưu Dũng, hỏi về mức độ bận rộn thực sự của Lục Hàn, liệu có nghẹt thở như lời anh ta nói. Lưu Dũng, vốn là người của tôi, trả lời không chút do dự, chị dâu, dự án mới hợp tác với Minh Long, kéo dài khoảng 2 tháng, không hề gấp gáp như vậy. Phó Cao Tuấn, vậy cô Phó Lệ kia là ai? Là tiểu thư nhà họ Phó, vừa từ nước ngoài về, nghe nói tốt nghiệp IELTS, còn rất tài giỏi. Bên Minh Long cử cô ta đến làm đầu mối liên lạc với Dung Sáng, ngày nào cũng tìm gặp anh Lục. Tôi xoay tròn chiếc bút trên ngón tay, ánh mắt không một gợn sóng cảm xúc. Anh ta có nhắc gì đến kỳ nghỉ không? Anh Lục á, tuyệt nhiên không. Lưu Dũng, dù là đối tác góp vốn của Lục Hàn, không tham gia vào điều hành, nhưng gần như có mặt ở công ty mỗi ngày. Tôi hiểu rồi. Cúp máy, lần đầu tiên tôi cảm thấy Lục Hàn trở nên xa lạ đến vậy. Hủy chuyến đi, xem ra là vì sự xuất hiện của cô tiểu thư họ Phó kia. Chiều hôm đó, tôi gọi điện về trụ sở chính, điều động những nhân sự giỏi nhất, lập tức thành lập một đội ngũ thẩm định riêng, chuẩn bị tiếp nhận dự án của thầy. Chỉ có công việc mới có thể mang lại sự tĩnh lặng, tình cảm, quả thực là một thứ vướng bận. 8 giờ tối, Lục Hàn vẫn chưa về. Điện thoại rung lên, thông báo từ ứng dụng theo dõi bí mật tôi đã cài đặt, gửi đến lộ trình di chuyển mới nhất. Tôi mở ứng dụng, hình ảnh bên trong chiếc Ferrari hiện ra rõ ràng. 5 camera ẩn ghi lại mọi diễn biến trong xe và khu vực xung quanh một cách sắc nét. Việc lắp đặt camera ẩn chỉ vì lý do thẩm mỹ nội thất, không hề có ý định theo dõi ai. Lục Hàn đang lái xe bằng một tay, bên cạnh là Phó Lệ trang điểm tỉ mỉ. Hôm nay cô ta diện cả bộ Chanel đen sang trọng. Cô ta nghiêng người về phía anh, nói chuyện không ngừng với vẻ thích thú. Lục Hàn im lặng lắng nghe, kiên nhẫn đến lạ thường, như thể đang trải qua những rung động đầu tiên của tình yêu. Khung cảnh bên trong chiếc xe chẳng khác nào đôi tình nhân đang say đắm trong mật ngọt ái tình. Cô gái kia còn tự nhiên vòng tay ôm lấy cánh tay anh, và Lục Hàn không một chút phản kháng. Tôi dán mắt vào màn hình điện thoại, sự thân mật kia không khiến mí mắt tôi lay động. Một cái chạm nhẹ, ứng dụng theo dõi tắt ngấm. Tôi gọi cho trợ lý, giọng điệu lạnh lùng ra lệnh đặt vé máy bay hạng nhất đi Mỹ, chuyến sớm nhất vào ngày mai. Đồng thời, tôi dặn dò anh ta sáng mai đưa chiếc Ferrari đến gara công ty. Đỗ Quan Đu ong như muốn hỏi điều gì, nhưng cuối cùng chỉ dám cúi đầu đáp lời một cách kính cẩn, "Vâng, thưa sếp." Tôi nhanh chóng vùi đầu vào dự án của giáo sư. Những tài liệu sơ bộ mà trợ lý gửi đến đã khơi dậy sự hứng thú mạnh mẽ trong tôi. Đồng thời, tôi không khỏi kinh ngạc trước tầm nhìn thị trường đáng kinh ngạc của thầy, quả là một thiên tài. Bất chợt, tôi nhớ đến lời Lưu Dũng, Phó Lệ, một nữ sinh tài năng tốt nghiệp từ IELTS. Hóa ra, đã có người được nhắm đến cho vị trí của tôi. Lục Hàn trở về khi đồng hồ đã điểm 11 giờ khuya. Hai chúng tôi nhìn nhau, giữa không gian tĩnh lặng không một lời nào được thốt ra. Chìa khóa xe tôi để trên bàn, ngày mai tôi đi công tác. Không phải anh đang nghỉ phép sao? Sao lại đi làm nữa rồi? Lục Hàn tỏ vẻ không hài lòng. Tôi nghỉ phép là vì kỷ niệm ngày cưới, ngày đó đã qua, tôi không thấy cần thiết phải tiếp tục. Cô đang giận dỗi tôi đấy à? Tôi đã giải thích rồi, dự án này rất quan trọng, đối tác chỉ đích danh tôi phải theo sát. Cô cũng biết công ty tôi đang trong giai đoạn quan trọng để lên sàn. Tôi không biết, chẳng phải anh đã nói chúng ta không được nhắc đến công việc của nhau sao? Tôi đáp lại bằng giọng băng giá. Lần này là lỗi của tôi, sau khi hoàn thành dự án, tôi sẽ đưa cô đi du lịch, được chứ? Lục Hàn thở dài, như thể tôi là một đứa trẻ đang hờn dỗi vô cớ. Không cần đâu, anh có thời gian, nhưng tôi thì không, công việc của tôi cũng rất bận. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh ta, từng chữ rõ ràng và dứt khoát. Cái công ty nhỏ bé của cô thì có gì mà bận? Giọng điệu Lục Hàn không giấu nổi sự khinh miệt. Ồ, anh biết đến công ty của tôi sao? Tôi bắt đầu cảm thấy một chút hứng thú kỳ lạ. Trước khi kết hôn, hình như tôi đã xem qua một lần,
Vài năm trước cũng có chút chú ý, cũng ổn, phát triển đều đặn, nhưng quy mô vẫn vậy. Tôi nhớ lại những ngày đầu, khi chi nhánh ở đây còn chưa hoàn thiện, tôi đã từng giúp một đàn em đánh giá và tái cấu trúc dự án, nhưng cô ấy khăng khăng không chịu thay đổi mô hình. Lúc đó, tôi đang say đắm trong tình yêu với Lục Hàn, từng có lần anh ta đưa đón tôi chỉ vì chiếc xe của tôi bị hỏng. Hóa ra, trong mắt anh ta, tôi vẫn chỉ là người điều hành cái công ty nhỏ bé ấy. Công ty của đàn em năm xưa, vì bỏ lỡ cơ hội tái cấu trúc, đến giờ vẫn chỉ là một thực thể mờ nhạt, không tên tuổi, không tiềm lực, chật vật tồn tại. Sau này, cô ấy từng tìm đến tôi để cầu cứu, nhưng tôi đã từ chối. Cơ hội chỉ đến một lần, không nắm bắt thì đó là lựa chọn của cô ấy, tôi không có trách nhiệm phải cho thêm lần thứ hai. Chỉ là một công ty nhỏ thôi, làm sao so sánh được với đế chế tài chính hùng mạnh của tổng giám đốc Lục. Tôi bật cười, một tiếng cười giòn tan vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Lục Hàn nghe ra sự châm biếm sắc lạnh trong lời tôi, giận dữ quay lưng bước vào phòng tắm. Đêm đó, Lục Hàn ngủ ở phòng khách, còn tôi lặng lẽ sắp xếp hành lý, chuẩn bị cho chuyến bay đến Mỹ vào sáng sớm hôm sau. Lịch trình tại Mỹ cuốn tôi vào guồng quay công việc không ngừng nghỉ. Tôi nhanh chóng hòa mình vào nhóm nghiên cứu dự án của giáo sư, không cho phép bản thân một phút ngơi nghỉ. Sự có mặt của tôi dường như đã tiếp thêm một nguồn năng lượng mới cho nhân sự tại trụ sở chính. Đường môn Capital, đứa con tinh thần do tôi gầy dựng, vốn là một thế lực dẫn đầu trong ngành đầu tư mạo hiểm. Từ những ngày còn miệt mài với tấm bằng MBA tại Yale, tôi đã đặt những viên gạch đầu tiên cho đường môn. Chỉ trong vỏn vẹn 3 năm, chúng tôi đã rót vốn vào hơn 1.500 dự án, với tỷ suất lợi nhuận đáng kinh ngạc, gấp hàng triệu lần số vốn ban đầu 15 triệu đô la. Một sự tăng trưởng phi thường, chạm đến ngưỡng nghìn tỷ. Giáo sư đón tiếp tôi với sự phấn khích rõ rệt. Những ngày này, anh như một chú chim công xòe cánh khoe mẽ, khiến tôi gần như quên đi lần gặp gỡ đầu tiên. Khi anh lạnh lùng phê bình bài luận của tôi không thương tiếc, thậm chí còn nghi ngờ về sự hiện diện của bộ não trong hộp sọ của tôi khi tôi nộp đơn vào Yale. Chúng tôi nhanh chóng bước vào giai đoạn đánh giá sơ bộ. Dự án lần này tập trung vào sự cân bằng sinh thái toàn cầu, hứa hẹn không chỉ mang lại lợi nhuận khổng lồ mà còn có khả năng giải quyết những thách thức môi trường cấp bách. Lần đầu tiên, tôi cảm nhận sâu sắc sức mạnh thực sự của trí thức trong việc thay đổi vận mệnh nhân loại. Và những con người sở hữu trí tuệ vượt trội cùng trái tim nhân ái chính là những người tiên phong dẫn dắt tương lai. 3 đêm thức trắng, chúng tôi hoàn thành vòng đánh giá thứ hai. Tiếng reo hò phấn khích vang lên khắp căn phòng. Những nhà nghiên cứu hàng đầu, bao gồm cả giáo sư, ôm chầm lấy nhau, niềm vui và nhiệt huyết lan tỏa. Đúng lúc ấy, một tin nhắn từ Lục Hàn xuất hiện trên điện thoại tôi. "Đường Linh, chúng ta ly hôn đi." Cơn hưng phấn vẫn còn đang lan tỏa, nhưng tin nhắn ngắn gọn này đã cắt ngang mọi thứ. 5 năm chung sống, cuối cùng tôi vẫn không thể hiểu thấu con người anh. Tôi bất lực lắc đầu. Giáo sư John tiến đến trước mặt tôi, trên tay cầm ly rượu vang sóng sánh. "Marie, đội ngũ của em thật sự rất xuất sắc." Anh ta chân thành bày tỏ sự ngưỡng mộ. "Không đâu, chính dự án của thầy mới thực sự vĩ đại. Em không thể hình dung được nó sẽ tạo ra một cú chấn động lớn đến mức nào." Tôi đáp lại khiêm nhường. "Marie, tôi cảm nhận được em không vui." Giáo sư nhận ra sự khác biệt trong tâm trạng tôi. "Không có gì đâu, chỉ là tôi sắp ly hôn thôi." Tôi thản nhiên thông báo. "Cái gì? Thật sao?" Tôi cảm nhận được một sự phấn khích khó hiểu trong giọng nói của anh ta. "Marie, em nói thật chứ? Gã đó muốn ly hôn với em. Hắn có biết mình sắp đánh mất điều gì không?" "John, đúng là tình yêu làm chậm tốc độ rút đao của em." Đây là một câu nói rất nổi tiếng trên mạng. Tôi mỉm cười, một chút tự giễu. "Ha ha ha, đúng là như vậy, Marie, tôi quyết định rồi, dự án này phải được mang về Trung Quốc." Anh ta tuyên bố một cách dứt khoát. Tôi sửng sốt nhìn anh ta, trong ánh mắt anh ta, tôi không hề thấy một chút đùa cợt nào. "Thầy chắc chứ?" "Dĩ nhiên, dù đây là dự án dành cho toàn cầu, tôi vẫn muốn nó khởi nguồn từ quê hương mình." Anh ta khẳng định. Tôi nhìn vào ánh mắt kiên định của John, bỗng cảm thấy thật nực cười khi mình vừa để chuyện tình cảm ảnh hưởng đến công việc. Tôi cùng John và Dennis, trợ lý từ trụ sở chính của Đường Môn, trở về nước, mang theo những tài liệu dự án quan trọng và con chip sơ cấp tối quan trọng. John đến chi nhánh của Đường Môn, tọa lạc tại khu phát triển công nghiệp kinh tế, một tổ hợp thương mại đồ sộ quy tụ những tòa nhà văn phòng công nghệ hiện đại nhất và cả khu nghỉ dưỡng xa hoa. Nơi đó còn có công viên riêng của Đường Môn và vô số tiện ích giải trí, đủ để những nhân viên IT hướng nội của tôi có thể ẩn cư cả tuần mà không thiếu chỗ xả stress. Còn tôi, trở về căn nhà lạnh lẽo. Ngôi nhà vắng bóng người, không rõ cuối tuần này, Lục Hàn đang bận rộn với công việc hay đang say đắm bên Phó Lệ. Chưa kịp đặt chiếc vali xuống, điện thoại đã rung lên, báo hiệu có tin nhắn mới. Một lời mời kết bạn từ Phó Lệ. "Nhắc Tào Tháo đến." Một nụ cười nhạt thoáng qua trên môi tôi. Tôi chấp nhận lời mời, nhưng cô ta vẫn im lặng. Tôi cũng không vội vã, lướt ngay vào trang cá nhân của cô ta. Những dòng trạng thái mới nhất cho thấy cô ta chẳng khác nào một cô gái đang đắm chìm trong men say tình ái. Khắp nơi đều in dấu vết của Lục Hàn, từ gian bếp quen thuộc đến bàn học căng thẳng, vô lăng xe quen thuộc, thậm chí cả khoảnh khắc hai bàn tay siết chặt. Mỗi dòng chú thích là một minh chứng cho niềm hạnh phúc ngập tràn, về mối tình ấp ủ bao năm cuối cùng cũng đơm hoa kết trái. Tôi khẽ nhếch mép, tự nhủ không chút gợn buồn là dối trá. 5 năm, kể từ lần gặp gỡ định mệnh sau khi tôi trở về, người đàn ông ấy, Lục Hàn, cựu sinh viên cùng trường, đã theo đuổi tôi. Và tôi cũng không cưỡng lại dòng chảy tự nhiên,
chấp nhận mối quan hệ ấy. Chúng tôi kết hôn lặng lẽ, xây dựng tổ ấm riêng không vướng bận sự can thiệp từ hai phía gia đình. Bố mẹ anh ta ít khi lui tới, mối quan hệ hờ hững, điều này lại vô tình mang đến cho tôi sự dễ chịu. Từng bài đăng có hình bóng Lục Hàn đều được tôi cẩn thận lưu lại, gửi thẳng đến anh và cả bậc sinh thành của anh. 10 giờ sáng mai, tại cục dân chính, điện thoại reo lên gần như ngay lập tức, là Lục Hàn. Tôi nhấc máy. Tiểu Linh, em đã về. Ừ, Tiểu Linh, chúng ta có thể nói chuyện được không? Anh không muốn em hiểu lầm rằng anh ngoại tình, anh và Phó Lệ chưa đi quá giới hạn. Được thôi, dù sao mọi chuyện cũng sắp kết thúc, làm rõ ràng cũng là điều nên làm. Quán cà phê cũ, nơi Lục Hàn đã chờ sẵn. Vẻ mệt mỏi hằn rõ trên gương mặt anh ta, khác hẳn với hình ảnh tươi tắn trên mạng xã hội. Tiểu Linh, em đã dùng gì chưa? Nhìn khuôn mặt quen thuộc đến từng đường nét, ký ức 5 năm ùa về. Chúng tôi từng là những người gần gũi nhất, cùng nhau chia sẻ bữa ăn, giấc ngủ, sưởi ấm cho nhau trong đêm lạnh. Hít một hơi sâu, tôi đáp bằng giọng thản nhiên. Nếu có việc, anh nói thẳng vào vấn đề đi. Đúng lúc ấy, điện thoại của Lục Hàn rung lên, tôi thoáng nghe thấy giọng mẹ anh ta. Lục Hàn khẽ nhíu mày, nói vài câu rồi tắt máy. Em đã nói với mẹ rồi sao? Anh ta hỏi, giọng không vui. Đương nhiên, chúng ta sắp ly hôn, tôi cần thông báo với họ, để họ hiểu rõ, sự đổ vỡ này không phải do một mình tôi gây ra. Tiểu Linh, em không cần phải làm đến thế, anh không muốn cản trở tương lai của em. Chúng ta vẫn có thể giữ mối quan hệ tốt đẹp. Thôi đi, Lục Hàn, nghe anh nói câu đó thật giả tạo. 5 năm, hóa ra chỉ là một vở kịch nhạt nhẽo. Tiểu Linh, anh xin lỗi vì tất cả, nhưng anh thực sự đã yêu Phó Lệ. Anh không muốn làm tổn thương cô ấy, cũng không muốn tiếp tục lừa dối em. Tôi hiểu rồi, vậy thì ngày mai ly hôn, anh còn điều gì muốn nói nữa không? Mọi lời giải thích vào lúc này, đối với tôi, đều trở nên vô nghĩa. Trong thế giới của tôi, chưa bao giờ tồn tại khái niệm ép buộc ai đó phải yêu mình. Tiểu Linh, em lúc nào cũng lý trí đến đáng sợ. Anh thậm chí đã từng mong em sẽ khóc lóc, níu kéo anh như những cô gái yếu đuối khác. Hôm nay anh mới nhận ra con người thật của tôi sao? Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, không giấu nổi sự châm biếm. Đúng vậy, và đó là lý do Phó Lệ thu hút anh. Cô ấy có vẻ ngoài dịu dàng, nhưng thực chất lại rất tài giỏi. Tốt nghiệp IELTS, mỗi cuộc trò chuyện với cô ấy đều khiến anh học hỏi được nhiều điều. Cô ấy có tư duy kinh tế độc lập, nhạy bén trong thương mại. Anh thật sự bị chinh phục bởi tài năng của cô ấy. Em biết không, một người phụ nữ xuất sắc như vậy lại có thể trở nên nhỏ bé, mềm mại vì anh. Một lời nói của anh cũng đủ khiến cô ấy vui cả ngày, một bữa cơm anh nấu cũng khiến cô ấy cảm động đến rơi nước mắt. Đủ rồi, Lục Hàn, anh thật thiển cận. Mà khoan đã, tài nữ IELTS sao? Cô ta có biết tôi là ai không? Tiểu Linh, anh biết em cũng học IELTS, nhưng cô ấy thực sự không biết đến em. Ha ha ha, thật trùng hợp, tôi cũng không hề hay biết IELTS có một tài nữ như cô ta tồn tại. Anh nói anh cảm động vì tài năng của cô ấy, vậy mà suốt 5 năm qua, anh chưa từng thực sự nhìn nhận tôi. Anh có biết tôi giỏi đến mức nào không? Tiểu Linh, anh biết em thông minh, rất giỏi, nhưng em và Phó Lệ thật sự là hai thế giới khác nhau. Tôi khẽ cười nhạt, sự tức giận trào dâng. Lục Hàn, thì ra anh là kẻ trọng hư danh đến vậy, anh che giấu thật giỏi. Khuôn mặt Lục Hàn sầm lại, tôi hiểu rõ anh ta. Nếu Phó Lệ không phải là con gái duy nhất của nhà họ Minh Long, dù có tài giỏi đến đâu, nếu anh ta vẫn nghĩ cô ấy chỉ làm ở một công ty nhỏ bé như tôi từng, thì anh ta sẽ chẳng bao giờ để mắt tới. Tiểu Linh, căn nhà sẽ thuộc về em, xem như một sự bù đắp. 5 năm qua, tài chính của chúng ta độc lập. Nếu em cần bất kỳ sự hỗ trợ nào, cứ nói với anh. Lục Hàn, tôi nhìn thẳng vào mắt anh, giọng lạnh lùng như băng giá. Tiểu Linh, sau này nếu em gặp khó khăn gì, đừng ngại tìm đến anh biết em không có người thân bên cạnh. Anh chỉ mong em hiểu, khi yêu một người, anh muốn theo đuổi cô ấy một cách quang minh chính đại. Được, 10 giờ sáng mai, đừng đến muộn. Tôi đứng lên, không ngoảnh đầu, Lục Hàn im lặng nhìn theo, không một lời níu kéo. Chiếc Ferrari lao đi trên đường cao tốc như một cơn thịnh nộ. Bảo rằng không giận ư, dối trá, bảo rằng không buồn ư, cũng là giả tạo. Là đàn bà, ai chẳng có lúc để cảm xúc lấn át lý trí. Tôi chưa từng cố tình che giấu khả năng của mình với anh ta. Chính anh ta, hết lần này đến lần khác phớt lờ, viện cớ không muốn lẫn lộn công việc và tình cảm, muốn ngôi nhà này chỉ có hai người, không có bóng dáng sự nghiệp. Đến cả chi tiêu cũng rạch ròi phân chia, nhưng sống chung dưới một mái nhà, làm sao có thể tách biệt hoàn toàn. Từng vật dụng nhỏ nhặt trong nhà đều là tôi âm thầm lo liệu. Mọi ngóc ngách của cuộc sống này đều do một tay tôi sắp đặt. Dòng suy nghĩ miên man kéo dài. Tiếng chuông điện thoại cắt ngang, là mẹ chồng gọi. Con nghe, thưa bác. Đầu dây bên kia im lặng một khoảnh khắc. Đường Linh à, Lục Hàn đã làm con tổn thương. Bác và ba nó vốn dĩ không muốn can thiệp vào chuyện riêng của hai đứa, nhưng lần này, bác biết thằng bé sai rồi. Dù bác ít khi hỏi han, nhưng bác luôn biết con là một người con dâu tốt. Sau này, nếu có bất cứ chuyện gì, con cứ tìm đến bác. Bác và ba nó luôn là người thân của con. Vâng ạ, con hiểu. Bà còn muốn nói thêm điều gì đó, nhưng tôi đã vội vàng ngắt máy. Nước mắt, cuối cùng cũng không thể kìm nén, tuôn rơi trên khóe mi. Tôi trở lại chi nhánh, quyết định sẽ định cư tại đây.
Tầng cao nhất của khách sạn thuộc quyền quản lý luôn có sẵn một căn siêu sang trọng dành riêng cho tôi. Hai căn penthouse tổng thống, một cho tôi, căn còn lại cho John. Nghe tiếng tôi, anh ta mở cửa bước ra. Marie, em về rồi. Nói rồi, anh tiến nhanh về phía tôi với vẻ nghiêm nghị. Em đã khóc. Vừa nói, anh vừa đưa tay định chạm vào mặt tôi. Tôi lách người, tránh né, không sao, chỉ là giải quyết chút chuyện cá nhân. Liên quan đến gã chồng cũ. Ngày mai, tôi và anh ta sẽ chấm dứt. Đáng lẽ nên kết thúc sớm hơn, hắn ta hoàn toàn không xứng với em. Thẳng thắn mà nói, năng lực của hắn còn kém xa trợ lý của tôi. Tôi không hiểu ngày đó mắt em có vấn đề gì. Đến giờ tôi vẫn không thể lý giải tại sao mình lại chọn Lục Hàn. Có lẽ, đơn giản chỉ là anh ta mang đến cảm giác về một mái nhà. Tôi lắc đầu, xua đi dòng suy nghĩ, thưa thầy, em mệt rồi, muốn nghỉ ngơi một chút. Nếu có việc gì, thầy cứ liên hệ với Đỗ Quân, giám đốc điều hành chi nhánh, cũng là người cộng sự đắc lực của em. Marie, ngày mai để tôi đi cùng em, John đề nghị, giọng đầy lo lắng. Tôi khựng lại, một thoáng bối rối, không cần đâu thầy, đây là chuyện riêng của em. Nói rồi, tôi quay vào phòng, khép cánh cửa lại sau lưng. Mơ hồ, tôi cảm nhận được sự quan tâm của John, nhưng lại tự nhủ có lẽ mình quá đa cảm. Một người như anh, một thiên tài độc thân, cả đời chỉ đam mê tri thức, liệu có thực sự để tâm đến những thứ tình cảm riêng tư này? Tôi chìm vào giấc ngủ sâu, không mộng mị suốt đêm. Sáng hôm sau, tôi đến cục dân chính đúng hẹn. Vừa tới, tôi đã thấy chiếc xe quen thuộc của Lục Hàn. Anh ta bước xuống, vội vã đi về phía tôi. Nhưng khi chỉ còn vài bước chân, cánh cửa xe phía sau cũng mở ra, Phó Lệ bước xuống. Cô ta tựa người vào xe, ánh mắt hướng về phía chúng tôi. Lục Hàn, quyến luyến vậy sao? Ly hôn xong định tổ chức đám cưới luôn à? Tôi khẽ cười, trong lòng lạnh lẽo. Tiểu Linh, bọn anh còn dự án cần trao đổi. Anh không cố ý gọi cô ấy đến đây đâu. Thật sao? Nhưng tôi lại cảm thấy cô ta cố tình thì đúng hơn. Tôi xem điện thoại, lướt đến tin nhắn Phó Lệ gửi tối qua. Đường Linh, đừng phí công nữa, người Lục Hàn yêu là tôi. Mong chị nhanh chóng ký đơn ly hôn để mọi chuyện sớm kết thúc. Kẻ không được yêu mới là người thứ ba. Những gì tôi mang lại cho Lục ca, chị vĩnh viễn không thể cho được. Kèm theo đó là vài tấm ảnh thân mật của hai người. Khuôn mặt Lục Hàn tối sầm lại, hàng lông mày nhíu chặt. Thấy tôi đưa điện thoại cho anh ta xem, Phó Lệ ở phía bên kia bắt đầu tỏ ra bối rối, nụ cười trên môi cũng vụt tắt. Lục Hàn cuối cùng không nói gì, chỉ thở dài, "Tiểu Linh, cô ấy trong chuyện tình cảm còn non nớt, hay lo sợ anh sẽ rời bỏ, thiếu cảm giác an toàn. Em đừng trách cô ấy, sau này sẽ không như vậy nữa đâu." Tôi cười nhạt, không buồn đáp lời, rồi bước thẳng vào bên trong cục dân chính. Thủ tục ly hôn diễn ra nhanh chóng, tấm giấy chứng nhận vừa trao tay, Lục Hàn dường như trút bỏ được gánh nặng, vẻ mặt nhẹ nhõm hẳn đi. Anh ta không ngừng luyên thuyên bên tai tôi những lời lẽ an ủi vô nghĩa. Tôi giữ nguyên vẻ mặt lạnh nhạt, bước chân ra khỏi cửa. Ngay lúc đó, Phó Lệ hớn hở chạy tới. "Lục ca, xong rồi à?" Cô ta tự nhiên khoác tay Lục Hàn, khuôn mặt rạng rỡ. Lục Hàn gật đầu, cả hai dường như quên mất sự tồn tại của những người xung quanh, cười nói vui vẻ. Nhưng thoáng nhớ lại những tin nhắn kia, nụ cười trên môi Lục Hàn dần tắt ngấm. Anh ta quay đầu nhìn tôi. "Tiểu Linh, sau này nếu có bất cứ chuyện gì cần giúp đỡ, cứ tìm anh nhất định sẽ không từ chối." Tôi còn chưa kịp lên tiếng, một chiếc Maybach phiên bản giới hạn lao đến như một cơn gió lốc, suýt chút nữa đã cuốn ba người chúng tôi vào gầm xe. Chiếc xe phanh gấp, dừng lại cách chúng tôi chưa đầy 5 mét. Lục Hàn kinh ngạc nhìn chiếc siêu xe có giá trị hơn 20 triệu đô này. Hai chiếc xe sang trọng đỗ trước cổng cục dân chính ngay lập tức thu hút mọi ánh nhìn tò mò. Cánh cửa xe mở ra, một người đàn ông mặc vest hoàn hảo, dáng vẻ chỉn chu trong từng bước đi John bước xuống. Chỉ trong khoảnh khắc, biểu cảm trên gương mặt Lục Hàn và Phó Lệ chuyển từ ngạc nhiên sang sững sờ. "Thầy ơi!" Phó Lệ không kìm được thốt lên. "Trời ơi, em không ngờ lại gặp thầy ở đây. Thật là thầy sao? Giáo sư Boss." John dừng lại, ánh mắt lạnh lùng lướt qua người phụ nữ đang ánh lên vẻ kinh ngạc. Lúc này, Lục Hàn cũng nhận ra người đàn ông trước mặt là ai. Anh ta vội vã tiến lên, bắt tay, "Chào giáo sư Boss, tôi là Lục Hàn, tổng giám đốc tập đoàn Vinh Sáng." John thậm chí không thèm liếc nhìn hai người kia, quay sang tôi hỏi, "Xong việc rồi chứ? Chẳng phải tôi đã nói sẽ đi cùng em sao? Sao em không gọi cho tôi?" Hai người bên cạnh như bị sét đánh trúng, há hốc miệng, không thốt nên lời. Tôi bất đắc dĩ gật đầu, "Xong rồi, đi thôi, em có lái xe đến." Tôi quay người bước về phía chiếc Ferrari của mình, trong khi John xoay người lên chiếc Maybach. Hai chiếc siêu xe, một trước một sau, rời đi. Lục Hàn và Phó Lệ đứng như trời trồng tại chỗ, rất lâu sau mới lặng lẽ rời đi. Trở lại công ty, Đỗ Quân, cánh tay phải đắc lực do chính tôi dày công đào tạo, đã hoàn tất mọi thủ tục với chính phủ. Họ không giấu nổi sự kinh ngạc khi một giáo sư danh tiếng từ Hoa Kỳ quyết định mang một dự án tầm cỡ quốc gia về nước. Phái đoàn chính phủ đã cử người đến tận 2 lần, mỗi lần đều là những nhân vật cấp cao hơn. Lần này, Đường Môn sẽ đại diện cho tập đoàn của John tổ chức một hội nghị thương mại cấp 1 với sự tham gia của đại diện chính phủ. Hội nghị cấp 1 là sự kiện quy tụ những tập đoàn tài chính hàng đầu, có sức ảnh hưởng trực tiếp đến thị trường và định hình các chiến lược vĩ mô. Cuộc họp sắp tới không chỉ công bố nội dung dự án mà còn là một lời khẳng định về lòng yêu nước và tiềm lực của chúng tôi.
Tất cả các tập đoàn tài chính lớn đều nhận được thư mời tham dự bao gồm cả công ty của Lục Hàn. Đến khi tôi phát hiện ra, mới biết đó là ý định của Đỗ Quân. Cậu ấy nói với sự phẫn nộ không giấu giếm, tôi muốn gã cặn bã Lục kia phải thấy rõ, hắn đã đánh mất một người phụ nữ tài giỏi đến mức nào. Tôi bật cười trước sự nhiệt huyết của cậu ấy, đành mặc kệ. Trong khi tôi bận rộn chuẩn bị cho hội nghị, Phó Lệ vẫn rảnh rỗi gửi tin nhắn làm phiền. Cô ta liên tục hỏi về mối quan hệ giữa tôi và giáo sư Boss. Tôi thấy thật nực cười và chặn số cô ta ngay lập tức. Ngay sau đó, đến lượt Lục Hàn cũng gửi tin nhắn, trắng trợn muốn tôi giúp anh ta kết nối với John. Tôi không nhịn được cười thành tiếng rồi cũng chặn luôn. Bất giác, tôi thấy hai người này quả là một đôi trời sinh, xứng đôi vừa lứa theo một cách trớ trêu nhất. Đúng lúc đó, một cuộc gọi bất ngờ từ Lưu Dũng, đối tác làm ăn của Lục Hàn, vang lên. Alo, chị dâu à? Ừ, Lưu Dũng, có chuyện gì vậy? Chị thật sự đã ly hôn với anh Lục rồi sao? Phải. Em xin lỗi chị dâu, đáng lẽ em phải ngăn chuyện này xảy ra ngay từ đầu. Giọng Lưu Dũng đầy hối hận. Chuyện của tôi không liên quan đến cậu. Và Lưu Dũng, những ân tình tôi từng giúp công ty các cậu, tốt nhất đừng bao giờ nhắc đến trước mặt Lục Hàn. Tôi không muốn bất cứ sự dây dưa nào với anh ta nữa, thật phiền phức. Chị dâu à không, em không biết chị lợi hại đến mức nào, nhưng em dám chắc, chị không phải là một nhân viên quèn như anh Lục từng miêu tả, em biết chị rất giỏi. Ừ, tôi vốn dĩ rất giỏi, Lục Hàn chỉ là kẻ mù quáng không nhận ra mà thôi. Tôi khẽ nhếch môi cười nhạt. Có lẽ đây là lần đầu tiên nghe tôi nói thẳng thắn như vậy, giọng Lưu Dũng cũng trở nên thoải mái hơn hẳn. Chị dâu, còn cô Phó Lệ kia, chẳng phải là con gái độc tôn của chủ tịch Minh Long sao? Đúng là danh gia vọng tộc, nhưng em thấy cô ta cũng thường thường bậc trung. Có mấy lần cô ấy đưa ra quyết định, em còn thấy vô lý đến mức khó hiểu. Vậy mà không hiểu sao anh Lục cứ khăng khăng coi cô ta là một tài nữ. Chắc mờ mắt vì cái mác tốt nghiệp yêu rồi. Tôi khẽ bật cười, ha ha ha. Lưu Dũng xuất thân từ gia đình giàu có thực sự, trong khi bố của Lục Hàn chỉ là viện trưởng bệnh viện, mẹ là giảng viên đại học. Những năm đầu khởi nghiệp, gia đình anh ta không thể dễ dàng bỏ ra những khoản tiền lớn. Đúng lúc đó, Lưu Dũng, bạn học của anh ta, đã xuất hiện. Hai người như anh em ruột, phân chia lợi nhuận rõ ràng. Lưu Dũng chỉ cần ngồi hưởng cổ phần, còn Lục Hàn cũng rất nể trọng cậu ta, coi như một chiến hữu thân thiết. Lưu Dũng, tôi có một chuyện muốn nói với cậu, hy vọng cậu sẽ giữ bí mật với Lục Hàn. Chị dâu à không, chị cứ nói đi, em tuyệt đối sẽ không hé răng nửa lời. Đừng gọi tôi là chị dâu nữa, tên tôi là Đường Linh. Vâng vậy, Đường tỷ, được chứ? Được, Lưu Dũng, cậu có biết Đường Môn không? Biết chứ, trời ơi, ai mà chẳng biết Đường Môn. Tập đoàn niêm yết trên sàn chứng khoán, trụ sở chính ở Mỹ, chi nhánh trải dài trong các khu kinh tế trọng điểm trong nước. Em từng đến đó rồi, đúng là chó ngợp, khuôn viên rộng lớn kinh khủng, hình như còn có cả sân bay riêng, chị biết không? Em tận mắt thấy hai cái bãi đỗ trực thăng đấy. Ừ, đôi khi để kịp thời tiếp cận các dự án, cần phải sử dụng trực thăng. Đấy, chị thấy chưa, đúng là đẳng cấp, mà sao chị biết rõ vậy? Chị đừng nói với em là chị đang làm việc ở Đường Môn nhé. Không phải làm việc, tôi là giám đốc điều hành của Đường Môn. Tập đoàn này do chính tôi sáng lập từ khi còn là sinh viên đại học. Đầu dây bên kia hoàn toàn im lặng. Một lúc lâu sau, giọng Lưu Dũng run rẩy vang lên, Đường tỷ, chị không phải là bị sốc sau ly hôn mà hoang tưởng rồi chứ? Lưu Dũng, tên tôi là Đường Linh, và tên quốc tế của tôi là Marie Helen. Trời đất quỷ thần ơi, em không tin vào tai mình, chị là Helen, chính là CEO của Đường Môn. Đúng vậy, giữ bí mật này giúp tôi. Vâng Đường tỷ, em thực sự không biết phải diễn tả thế nào. Chị cứ giao việc, em sẽ dốc toàn lực hoàn thành. Tôi cúp máy, khóe môi khẽ nhếch lên một nụ cười lạnh lùng. Nửa tháng sau, hội nghị thương mại cấp cao diễn ra theo đúng kế hoạch đã định. Hầu hết những nhân vật máu mặt trong giới tài chính và công nghiệp đều tề tựu tại sự kiện đỉnh cao này. Chính phủ phái hẳn một đoàn đại biểu cấp cao đến tham dự, trong đó có những lãnh đạo mà thường ngày chỉ xuất hiện trên các bản tin thời sự. Cùng đi còn có sự hiện diện của một số viện sĩ danh tiếng, những cái tên chỉ cần nhắc đến cũng đủ để người ta kính nể. Riêng chi phí tổ chức hội nghị đã lên đến hàng chục triệu đô la, hoàn toàn do Đường Môn tài trợ. John đã bắt đầu chuẩn bị những tài liệu cuối cùng cho bài phát biểu quan trọng của mình, trợ lý Dennis luôn túc trực bên cạnh. Một trong ba nhà điều phối hàng đầu của tôi, Đỗ Quan canh tay phải đắc lực của tôi tại Trung Quốc, người chịu trách nhiệm mọi hoạt động của chi nhánh Đường Môn, bao quát toàn bộ mạng lưới kinh doanh trong nước cũng có mặt. Tôi và Đỗ Quân đến hội trường khá sớm, dù khách mời chưa đến đông đủ, nhưng không khí thương trường đã bắt đầu sôi động với những lời chào hỏi xã giao quen thuộc. Tiểu Linh, em cũng ở đây sao? Một giọng nói vang lên từ phía sau. Tôi quay đầu lại, bắt gặp Lục Hàn và Phó Lệ đang tiến về phía mình. Phó Lệ vẫn khoác lên mình bộ cánh chăn nờ tinh xảo, tay trong tay với Lục Hàn, cố tình phô trương sự thân mật giữa chốn thương trường đầy cạnh tranh này. Tôi hoàn toàn không để tâm đến sự hiện diện của họ, chỉ tập trung quan sát những công đoạn chuẩn bị cuối cùng của hội nghị. Dù mọi thứ đã được sắp xếp chu đáo, nhưng với sự góp mặt của các quan chức chính phủ và những nhà khoa học hàng đầu, tôi vẫn không khỏi cẩn trọng. Cô Đường, cô đến đây làm gì? Phó Lệ lên tiếng, giọng điệu không giấu giếm sự thật. Việc của tôi, không cần cô quan tâm. Tôi liếc nhìn cô ta, giọng lạnh nhạt, chẳng buồn che đậy sự khó chịu. Tiểu Linh, hội nghị lần này quy tụ những nhân vật tầm cỡ trong giới tài chính, em nên cẩn trọng một chút. Lục Hàn lên tiếng, cố gắng tỏ ra quan tâm.
Tôi nhìn người đàn ông đã từng chung sống suốt 5 năm bằng ánh mắt hờ hững, tôi đã từng trao nhầm tình yêu cho một kẻ không xứng đáng. Đúng lúc đó, một người đàn ông trung niên cao lớn cùng trợ lý bước vào hội trường. Phó Lệ vừa nhìn thấy, liền vui vẻ reo lên, "À!" Ánh mắt người đàn ông quét qua cô con gái đang khoác tay Lục Hàn, dừng lại dò xét kẻ đứng bên cạnh con gái mình, sự sắc lạnh hiện rõ. "Chào tổng giám đốc Phó." Lục Hàn vội vã cúi đầu, thái độ cung kính quá mức. "Nghe nói cậu đang qua lại với con gái tôi còn chưa kịp tìm cậu nói chuyện riêng của cậu đã giải quyết xong chưa?" Lục Hàn khẽ liếc mắt về phía tôi, thoáng chút bối rối, "Vâng, hiện tại tôi độc thân." Giọng Phó Cao Tuấn vẫn mang theo sự áp chế của kẻ bề trên, "Vậy thì tốt. Tôi không muốn con bé nhà tôi bị tai tiếng gì. Tôi cũng không phải người cổ hủ, nếu hai đứa thật lòng, tôi cũng không phản đối. Cảm ơn tổng giám đốc Phó." "Cảm ơn ba." Lúc này, Phó Cao Tuấn quay sang nhìn tôi, ánh mắt lộ rõ vẻ ngạo mạn của người ở vị thế cao. Tôi không né tránh, thản nhiên đáp lại ánh nhìn đó. Đúng lúc đó, Đỗ Quân bước nhanh tới, ánh mắt Phó Cao Tuấn chợt sáng lên, vẻ kinh kiệu vừa rồi lập tức tan biến, thay vào đó là nụ cười khiêm nhường. "Giám đốc Đỗ, xin chúc mừng anh, nghe nói dự án lần này của quý vị vô cùng đặc biệt." Đỗ Quân cau mày nhìn ông ta, "Tổng giám đốc Phó của Minh Long." "Vâng vâng, chúng ta đã từng hợp tác một lần. Lần này rất mong giám đốc Đỗ có thể giới thiệu đôi điều tại hội nghị." "Không dám, Minh Long các anh cũng rất xuất sắc." Giọng của Đỗ Quân lạnh nhạt, thậm chí có chút khinh thường, nhưng Phó Cao Tuấn hoàn toàn không nhận ra, vẫn khúm núm đáp lời. Lúc đó tôi vừa kết thúc cuộc gọi với John, Đỗ Quân thấy tôi gác máy liền tiến đến bên cạnh, cúi người nói nhỏ, "Sếp, đã đến giờ chuẩn bị rồi hả?" Tôi đứng dậy, không nói một lời, quay người rời khỏi hội trường. Đỗ Quân nhanh chóng theo sau. Phía sau, Phó Cao Tuấn và Lục Hàn đứng sững người như hóa đá, vẻ kinh ngạc hiện rõ trên khuôn mặt. Tôi còn thoáng nghe thấy giọng ông ta đầy ngỡ ngàng, "Cái gì? Người phụ nữ vừa rồi là sếp của giám đốc Đỗ sao?" Chẳng bao lâu, sảnh lớn đã không còn một chỗ trống. Theo sự sắp xếp bài bản, những vị trí càng gần sân khấu càng thuộc về những nhân vật chủ chốt, những người nắm giữ vận mệnh của giới tài chính. Hai hàng ghế đầu tiên được trang trọng dành riêng cho các quan chức chính phủ cấp cao, các viện sĩ uyên bác và những lãnh đạo tối cao của các tập đoàn tài chính hùng mạnh nhất quốc gia, mỗi người đều sở hữu khối tài sản kết xù lên đến hàng trăm tỷ. Phó Cao Tuấn được ăn vị ở hàng ghế thứ tư. Trong khi đó, Lục Hàn và Phó Lệ bị đẩy xuống tận những hàng ghế cuối cùng. Đúng thời khắc ấy, tôi và John được đội ngũ lãnh đạo cấp cao của Đường Môn trang trọng hộ tống, bước vào hội trường từ cửa bên. Cả khán phòng đồng loạt hướng mắt về phía chúng tôi. Ngay lập tức, Lục Hàn cũng trông thấy tôi, người vợ cũ mà anh ta từng xem thường, giờ đây được vây quanh bởi sự kính trọng, tự tin tiến về vị trí ghế danh dự ở hàng đầu, nơi chỉ dành cho những cá nhân có tầm ảnh hưởng lớn nhất. Ánh mắt anh ta trợn tròn, vẻ mặt ngỡ ngàng đến mức miệng há hốc, trông vừa ngốc nghếch vừa đáng thương. Phó Lệ đứng bên cạnh, gương mặt tối sầm lại, ánh mắt đầy ghen tị và tức tối hướng về phía tôi và John. Hội nghị chính thức bắt đầu, Đỗ Quân đảm nhận vai trò người điều phối chương trình. "Kính chào quý vị, tôi tin rằng tầm quan trọng của buổi thương thảo hôm nay là điều không cần phải bàn cãi. Để mở đầu, xin trân trọng giới thiệu giám đốc điều hành tập đoàn Đường Môn cô Đường Linh." Tiếng vỗ tay vang dội như sấm rền. Tôi bình tĩnh bước lên sân khấu. Màn hình toàn cảnh công nghệ hologram phía sau tạo nên một không gian hiện đại, đẳng cấp công nghệ cao, bao trùm cả khán phòng. Khi tôi đứng vào vị trí bục phát biểu, hình ảnh 3 chiều phía sau bắt đầu trình chiếu phần giới thiệu về tập đoàn Đường Môn, một cái tên đã trở nên quen thuộc với bất kỳ ai có mặt trong khán phòng ngày hôm nay. "Kính chào tất cả quý vị, tôi là Đường Linh." Có lẽ cái tên này còn khá mới mẻ với nhiều người, nhưng tên quốc tế của tôi là Marie Helen. Vừa nghe thấy cái tên quen thuộc ấy, cả hội trường như bùng nổ tiếng vỗ tay vang dội hơn bao giờ hết. Tôi khởi nghiệp khi còn đang theo học chương trình cao học tại Đại học Yale, với sự hỗ trợ tài chính ban đầu từ cha mẹ nuôi. Đó chính là nền móng đầu tiên của Đường Môn. Sau này, dưới sự hướng dẫn và cố vấn tận tình của giáo sư danh dự của Yale, Professor Boss, Đường Môn đã phát triển thành một tập đoàn đa quốc gia hùng mạnh như ngày hôm nay. Tôi không dám khẳng định Đường Môn là tập đoàn xuất sắc nhất, bởi tại đây có quá nhiều nhà lãnh đạo tài ba, những người tiên phong và những biểu tượng của ngành. Nhưng buổi hội nghị hôm nay mang một mục tiêu cao cả hơn mọi dự án lợi nhuận, đó là một sứ mệnh toàn cầu, một dự án mang lại lợi ích cho toàn thể nhân loại. Dự án này là tâm huyết gần 10 năm của giáo sư tôi. Đã có người gọi anh là người tiên phong của nhân loại, và chính hôm nay, tôi thực sự thấu hiểu sâu sắc ý nghĩa của danh xưng ấy. Anh ấy là một nhà tiên phong thực thụ. Và anh ấy nói rằng, dự án này phải được khởi nguồn từ chính quê hương chúng ta. Vì vậy, Đường Môn vinh dự được đồng hành cùng anh, mang toàn bộ công trình nghiên cứu ấy trở về. Xin trân trọng kính mời giáo sư John lên sân khấu chia sẻ về dự án. Tiếng vỗ tay như muốn xé toạc cả hội trường. Phía sau, hình ảnh trụ sở tập đoàn Đường Môn hiện lên đầy uy nghi, một thế giới của công nghệ tiên tiến và hiện đại bậc nhất. Vị giáo sư trẻ bước lên sân khấu, say mê thuyết trình về dự án, về từng giọt mồ hôi, từng đêm thức trắng mà anh đã dồn hết tâm huyết trong gần một thập kỷ để hoàn thiện nó. Tôi ngồi phía dưới, lòng trào dâng một niềm nhiệt huyết mãnh liệt. Các lãnh đạo chính phủ và các viện sĩ không giấu nổi sự xúc động, vỗ tay không ngừng, mắt rưng rưng. Đây không chỉ là một dự án công nghệ đơn thuần, mà là một trận chiến tầm cỡ toàn cầu, là niềm tự hào lớn nhất của đất nước này. Buổi hội nghị thương mại cấp 1 này đã thổi bùng lên ngọn lửa trong trái tim của tất cả những người có mặt. Ngay tại chỗ, các ông lớn trong ngành quyết định rót vốn đầu tư tổng cộng 9.000 tỷ,
một con số vượt xa mọi kỳ vọng ban đầu. Tất cả những khoản đầu tư đó không phải vì lợi nhuận, mà là để góp sức cho một trận chiến công nghệ mang tên Trung Quốc, vì một tương lai tốt đẹp hơn của cả nhân loại. Hội nghị thương mại kéo dài 2 ngày, diễn ra vô cùng thuận lợi và đầy khí thế. Toàn bộ nhân viên đường môn làm việc hết sức mình, góp phần tạo nên thành công rực rỡ cho sự kiện. Khi sự kiện chính thức kết thúc, Lục Hàn tìm đến gặp tôi. Lúc này, Phó Lệ không còn xuất hiện bên cạnh anh ta. Tiểu Linh, em là chủ tịch đường môn mà chưa từng nói với anh. Tôi không hề tỏ ra khách khí với người đàn ông tham lam này, đáp bằng giọng thản nhiên, chính anh đã nói, chúng ta không nên can thiệp vào công việc của nhau. Ngay cả tiệc cuối năm công ty anh tổ chức, anh cũng chưa từng dẫn tôi đi cùng. Vậy thì tôi có lý do gì để nói ra? Ánh mắt Lục Hàn đầy tiếc nuối, giọng nói nặng trĩu hối hận, nếu anh biết em giỏi đến vậy thì anh đã không. Đủ rồi, Lục Hàn, tôi cắt ngang lời anh ta, khóe môi khẽ nhếch lên một nụ cười mỉa mai. Khi anh không tiếc lời ca ngợi Phó Lệ là tài giỏi xuất thân IELTS, tôi chỉ thấy buồn cười. Lúc đó, John bước đến gần, tôi mỉm cười rạng rỡ nhìn anh, thưa thầy, trong số sinh viên IELTS ở Trung Quốc, có ai tên là Phó Lệ và được mệnh danh là tài nữ không ạ? John suy nghĩ vài giây rồi trả lời một cách nghiêm túc, không có. Học sinh Trung Quốc, tôi nắm rõ như lòng bàn tay. Còn tài nữ chỉ có một người, đó là em, Marie. Sắc mặt Lục Hàn lập tức trở nên u ám. Chính khoảnh khắc này, anh ta mới thực sự nhận ra mình đã ngu ngốc đến mức nào. Người vợ từng đầu ấp tay gối, lại là chủ tịch của một tập đoàn tài chính hàng đầu thế giới, là sinh viên xuất sắc nhất của IELTS. Vậy mà anh ta lại đứng trước mặt cô ấy, không ngừng ca tụng một cô cử nhân IELTS nửa vời, thậm chí còn ly hôn để chạy theo ảo tưởng của chính mình. Hàng loạt cảm xúc hối hận trào dâng, khiến Lục Hàn gần như sụp đổ. Còn tôi, không còn chút bận tâm nào đến anh ta nữa. Trong tay tôi là chiếc hộp quà, bên trong là sợi dây chuyền đính kim cương hồng, món quà mà John tặng tôi. Kèm theo đó là hóa đơn thanh toán, 700.000 đô la. Người tiên phong của nhân loại không phải tôi, mà là anh. Tôi đã từng nói với John như vậy. Lục Hàn sực nhớ lại, kỷ niệm 5 năm ngày cưới, anh ta đã tặng tôi 2 cuốn sách, cả hai đều do John viết. Lúc ấy anh ta còn ngây thơ nghĩ rằng mình đã tặng món quà tuyệt nhất. Nhưng lúc ấy, trong lòng tôi thực sự nghĩ gì Lục Hàn mãi mãi cũng không thể biết. Tôi và John rời đi trong sự dịu dàng, để lại bóng lưng Lục Hàn gục xuống trong cay đắng và ân hận đến tận cùng. Bữa tiệc tối được tổ chức vô cùng xa hoa. Giới thượng lưu từ khắp nơi tụ họp, không chỉ để mở rộng các mối quan hệ, mà còn để thảo luận sâu hơn về xu hướng phát triển của thị trường trong tương lai. Trên ban công, John tìm thấy tôi, anh đưa cho tôi một ly sâm panh. Vẫn còn vương vấn chồng cũ sao? Tất nhiên là không rồi. Tôi bật cười, ngước nhìn ánh trăng. Em đang nghĩ về người tiên phong của nhân loại cơ. Đôi mắt John sáng lên rực rỡ, như phát sáng dưới ánh đèn tiệc tối. Em đang nghĩ đến tôi sao? Ha, không hẳn. Tôi cười khẽ. Em đang nghĩ đến 4 chữ người tiên phong của nhân loại ấy. Em cũng có thể nghĩ đến tôi mà. Em biết tôi muốn nói gì mà, Marie. John, anh là thầy giáo của em. Chỉ hơn em có 6 tuổi thôi. Em thấy tôi già lắm à? Giọng anh mang chút nũng nịu, như một chú cún con bị bỏ rơi. Tôi không nhịn được, khẽ vuốt nhẹ mái tóc mềm mượt của anh. Em bây giờ đã có áo giáp rồi, không còn cần điểm yếu nữa. John buồn bã nhìn về phía ánh trăng. Marie, đừng bao giờ làm khổ bản thân vì bất kỳ ai. Đừng lo, em chưa từng làm vậy và sẽ không bao giờ. Bùm, màn trình diễn pháo hoa bắt đầu. Những dải sáng rực rỡ xé toạc bầu trời đêm, như một dấu chấm kết thúc cho một buổi tiệc huy hoàng. Nhưng đây không phải là kết thúc, mà là một khởi đầu. Tôi và John cụng ly, chúc cho tương lai, chúc cho những người tiên phong của nhân loại. Chúng tôi nhìn nhau mỉm cười. Tri thức mãi mãi là con đường dẫn đến sự thay đổi. Người tiên phong của nhân loại là những người sẵn sàng bơi ngược dòng, tiếp thêm sức mạnh cho những con sóng phía sau và luôn cuộn trào mãnh liệt. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.